Chào mừng anh em đã đến với kênh WordPress Shop Màn Thầu. Nếu anh em đang tìm một kênh chia sẻ WordPress thực tế, cập nhật chiến trường nhanh thì anh em đã đến đúng chỗ rồi. Trực tiếp tham gia nhiều mùa epic như Hawaii, Island, trải qua đủ các kèo lớn nhỏ từ 1 với 1 cho tới chiến trường liên minh đông người. Kênh này được tạo ra không phải để khoe thành tích mà để chia sẻ thông tin chiến trường chính xác, phân tích kèo đánh, thế trận, meta tướng và hỗ trợ anh em chơi WordPress hiệu quả hơn, đỡ mất tiền ngu vào những thứ không đáng. Khi theo dõi kênh, anh em sẽ nhận được bản tin chiến trường WordPress, cập nhật nhanh biến động server, liên minh nào đang đánh ai, kèo nào đang nóng, kèo nào sắp gãy. Review tướng binh chủng meta, phân tích rõ mạnh yếu, phù hợp cho cả anh em nạp ít lẫn nạp nhiều, không thổi phồng, nói đúng trải nghiệm thật, chia sẻ mẹo map, giờ mở, cách farm, Island, Hawaii, Epic. Video test kỹ năng tướng, hôm nay em sẽ test kỹ năng sĩ quan dạ ưng. Em sẽ kiểm thử một tiêm đam và một tiêm tanh như thực chiến. Tiêm tanh sẽ là mũi tên cộng cáo bạc của phe Nga. Tiêm tanh sẽ không đổi trong suốt quá trình test. Tiêm đam sẽ là của phe Đức. Lượt đầu tiên em sẽ kiểm thử dạ ưng cộng cánh kiếm vs hắc sắc cộng nài ngựa.
chúng ta sẽ thấy được kết quả như video. Lượt thứ 2, em sẽ kiểm thử Dạ Ưng cộng cánh kiếm vs Dạ Ưng cộng nài ngựa. Như kết quả 2 lượt kiểm thử thì cặp hắc sắc cộng nài ngựa đã không thể đánh bại được cặp đôi cày chay mới đó là Dạ Ưng cộng cánh kiếm. Đến lúc vứt con hắc sắc ra chuồng gà rồi, hoặc cho nó xuống làm đêm phụ. Suy ra cặp cày chay tiềm kích mạnh nhất trong bản Warpath V13.2 là Dạ Ưng cộng cánh kiếm. Video của em tới đây cũng dài rồi. Nếu anh em thấy kênh Shop Màn Thầu mang lại giá trị, hãy đăng ký kênh, bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những bản tin chiến trường nóng nhất. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Chúc anh em đánh đâu thắng đó, farm đâu cũng lời, mùa nào cũng có quà. Hẹn gặp lại anh em trong những video Warpath tiếp theo.